Trước mặt mình đây là những cái tấm tường rào lắp ghép NEBS T8. Thì độ dày của cái tấm là 8 phân, chiều dài của tấm là 2,4 m và chiều cao nó là 61 cm ha. Và đây là những cái cột đúc sẵn, cái cột H bê tông có sắt đúc sẵn, có đủ loại kích thước là 3,5 m, 2,5 m cũng như là 3 m. Đây, trước mặt mình đây là những cái cột 3,5 m ha, và đây là cột 3 m, như đó là cái cột 2,5 m. Đây, hôm nay mình đang cho xuất một cái đơn hàng 250 m dài tường rào lên Đắk Lắk. Mọi người có nhu cầu sử dụng tường rào lắp ghép NEBS chúng tôi thì xin liên hệ đến chúng tôi để được tư vấn cũng như báo giá